Chào mừng các bạn đến với kênh Khoa học ứng dụng. Thì các bạn đã bao giờ tự hỏi liệu một ngày nào đó mình thức dậy và buồn, công việc của mình bị thay thế bởi một con robot? Nghe có vẻ điên rồ như phim khoa học viễn tưởng nhỉ? Nhưng mà không đâu các bạn ơi, chuyện đó đang dần trở thành hiện thực đấy. Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 không đang len lỏi vào từng ngóc ngách của cuộc sống, và thị trường lao động cũng không phải ngoại lệ. Theo Diễn đàn Kinh tế Thế giới, chỉ trong vài năm tới, hàng chục triệu công việc sẽ bị thay thế bởi tự động hóa. Vậy nên hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu xem 15 nghề nào đang đứng trước nguy cơ cao nhất bị robot cướp cơm chim nhé. Đừng lo lắng quá, mình cũng sẽ gợi ý cho các bạn một số hướng đi mới để thích nghi với thời đại công nghệ này luôn. Đầu tiên ở trong danh sách đền của chúng ta chính là nhân viên thu ngân. Ok, chắc hẳn nhiều bạn đã đoán được rồi đúng không? Thú tưởng tượng xem bạn đang xếp hàng dài dằng dặc để thanh toán, bỗng nhiên beep, beep. Cái máy tự động đã xử lý xong xuôi mọi thứ trong tích tắc. Tiện lợi khỏi bàn, lại còn không bao giờ sai sót hay cãi lý với khách hàng. Theo McKinsey, tới 73% công việc thu ngân có thể bị tự động hóa bởi các cái hệ thống thanh toán hiện đại. Vậy là thay vì đừng quẹt mã vạch cả ngày, các bạn nhân viên thu ngân tương lai sẽ cần phải nâng cấp bản thân với những cái kỹ năng xịn sò hơn, ví dụ như dịch vụ khách hàng chuyên nghiệp chẳng hạn. Biết đâu đấy, từ một nhân viên thu ngân bình thường, bạn sẽ trở thành quản lý cửa hàng, thậm chí là ông chủ hoặc bà chủ lớn thì sao? Cơ hội luôn rộng mở cho những ai biết nắm bắt. Tiếp theo, hãy cùng đến với một công việc cũng quen thuộc không kém, đó là nhân viên chăm sóc khách hàng qua điện thoại. Công việc này đã tồn tại từ rất lâu và đóng vai trò quan trọng trong cái việc duy trì mối quan hệ giữa doanh nghiệp và khách hàng. Các bạn có thấy phiền không khi cứ phải nghe đi nghe lại câu quý khách vui lòng giữ máy, yêu cầu của quý khách đang được xử lý. Điều này không chỉ gây khó chịu cho khách hàng mà còn tạo áp lực lớn cho nhân viên chăm sóc khách hàng. Chắc chắn là có rồi, và đó chính là lý do AI chatbot ra đời. Với sự phát triển của công nghệ, chatbot đã trở thành một công cụ hữu ích giúp giải quyết các vấn đề của khách hàng một cách nhanh chóng và hiệu quả. Không phải ăn uống, không cần ngủ nghỉ, chatbot có thể làm việc 24/7 để giải đáp mọi thắc mắc của khách hàng một cách nhanh chóng và hiệu quả. Điều này giúp giảm tải công việc cho nhân viên và nâng cao trải nghiệm khách hàng. Theo IBM, 85% tổng số tương tác khách hàng hiện nay đã được xử lý bởi chatbot. Thì con số này cho thấy cái sự phổ biến và hiệu quả của chatbot trong cái việc hỗ trợ khách hàng. Nghe có vẻ nguy hiểm cho các bạn nhân viên CSKA nhỉ? Nhưng thực tế, sự xuất hiện của chatbot không nhất thiết phải là mối đe dọa. Thay vào đó, nó có thể là cơ hội để chúng ta phát triển và nâng cao kỹ năng của mình. Nhưng mà đừng lo, thay vì lo sợ bị thay thế, hãy tự trang bị cho mình những cái kỹ năng mới, ví dụ như quản lý dịch vụ khách hàng, tiếp thị số, hay đơn giản là nâng cao kỹ năng giao tiếp để trở nên chuyên nghiệp và thu hút hơn. Việc học hỏi và phát triển không chỉ giúp bạn giữ vững vị trí của mình, mà còn mở ra nhiều cơ hội mới trong sự nghiệp. Hãy coi sự phát triển của công nghệ là động lực để chúng ta không ngừng hoàn thiện bản thân. Chuyển sang một công việc đòi hỏi sức khỏe hơn nào, đó là nhân viên nhà kho. Các bạn có tưởng tượng được một ngày làm việc của mình sẽ như thế nào nếu xung quanh toàn là robot? Chúng khuân vác, sắp xếp hàng hóa một cách chính xác và hiệu quả, không bao giờ kêu ca phàn nàn. Thực tế, Amazon đã triển khai hơn 200.000 robot trong hệ thống nhà kho của mình, giúp tăng năng suất lao động lên tới 40%. Vậy là những cái công việc lao động chân tay nặng nhọc trong nhà kho đang dần được thay thế bởi robot. Liệu đây có phải là dấu chấm hết cho nghệ nhân viên nhà kho? Chưa chắc đâu nha. Thay vì cạnh tranh với robot về sức mạnh, tại sao chúng ta không học cách điều khiển và quản lý chúng? Nắm vững các kỹ năng về quản lý chuỗi cung ứng, tự động hóa trong logistics sẽ là chìa khóa giúp bạn tồn tại và phát triển trong ngành này. Từ nhà kho, chúng ta sẽ cùng di chuyển sang đường phố, nơi mà các bác tài đang phải đối mặt với một đối thủ đáng gờm, đó là xe tự lái. Các ông lớn như Tesla, Waymo, Uber đang ráo riết phát triển công nghệ xe tự lái với mục tiêu thay thế ít nhất 50% tài xế taxi vào năm 2030. Tưởng tượng xem, thay vì phải căng mắt ra đường né tránh xe cộ, bạn chỉ cần ngồi thư giãn nghe nhạc và sơi hết cả cái playlist yêu thích của mình qua đã. Tuy nhiên, điều đó cũng đồng nghĩa với việc rất nhiều bác tài sẽ phải đối mặt với nguy cơ thất nghiệp. Vậy,
đâu là lối thoát cho những vua đường phố này? Đó chính là chuyển hướng sang những dịch vụ vận tải cao cấp hơn, chẳng hạn như lái xe limousine chẳng hạn. Hoặc bạn cũng có thể nâng cấp bản thân bằng cách học về kỹ thuật bảo trì sửa chữa xe tu hành. Không chỉ dừng lại ở xe taxi, xe tải tu hành cũng đang lăm lệ soán ngôi vị trí của các bác tài xế đường dài. PwC dự đoán hơn 1 triệu tài xế xe tải ở Mỹ có thể mất việc vào năm 2035. Nghe có vẻ hú hồn đúng không? Nhưng mà nghĩ kỹ lại thì việc lái xe tải đường dài cũng vô cùng vất vả và nguy hiểm. Robot có thể làm việc liên tục mà không biết mệt mỏi, lại chẳng bao giờ say xỉn hay ngủ gật. Vậy nên, thay vì lo sợ bị thay thế, các bác tài hãy chủ động trang bị cho mình những cái kiến thức và kỹ năng mới để thích nghi với thời đại công nghệ. Chuyên môn về logistics, điều phối vận tải, bảo trì và quản lý đội xe sẽ là những tấm vé thông hành giúp các bác tài tự tin bước vào tương lai. Ngân hàng, ngành nghề tưởng chừng như ổn định bỗng chốc trở nên lung lay trước làn sóng công nghệ 4.0. Công nghệ đang thay đổi cách chúng ta sống và làm việc, và ngành ngân hàng không phải là ngoại lệ. Những tiến bộ trong trí tuệ nhân tạo, học máy và blockchain đang tạo ra những thay đổi sâu rộng, đe dọa đến sự tồn tại của nhiều công việc truyền thống trong ngành này. Theo Business Insider, 1,3 triệu nhân viên ngân hàng có thể mất việc do sự lên ngôi của ngân hàng số và giao dịch trực tuyến. Điều này không chỉ là một cái dự đoán xa vời mà là một thực tế đang diễn ra. Các ngân hàng đang cắt giảm nhân sự và đầu tư mạnh mẽ vào công nghệ để tăng hiệu quả và giảm chi phí. Thật vậy, ngày nay chỉ cần một chiếc smartphone có kết nối Internet, chúng ta có thể dễ dàng thực hiện hầu hết các giao dịch ngân hàng mà không cần phải đến trực tiếp chi nhánh. Từ việc chuyển tiền, thanh toán hóa đơn đến việc mở tài khoản mới, tất cả đều có thể được thực hiện chỉ với vài cú nhập chuột. Vậy là những cái công việc như giao dịch viên, nhân viên tín dụng, thậm chí là chuyên viên tư vấn tài chính cũng đang đứng trước cái nguy cơ bị thay thế bởi robot và trí tuệ nhân tạo. Những cái công nghệ này không chỉ nhanh hơn mà còn chính xác hơn, giảm thiểu sai sót và tăng cường bảo mật. Vậy đâu là lối thoát cho những người hùng áo trắng của chúng ta? Làm thế nào để họ có thể tồn tại và phát triển trong một môi trường đang thay đổi nhanh chóng như vậy? Cái câu trả lời không phải là dễ dàng, nhưng nó bắt đầu bằng cái việc chấp nhận thực tế và sẵn sàng thay đổi. Câu trả lời chính là nâng cấp bản thân. Điều này có nghĩa là không ngừng học hỏi và phát triển những kỹ năng mới. Đặc biệt trong lĩnh vực công nghệ tài chính, việc hiểu biết về các công nghệ mới và cách chúng có thể được áp dụng vào công việc hàng ngày là vô cùng quan trọng. Hãy trang bị cho mình những kiến thức về công nghệ tài chính, fintech, phân tích dữ liệu, quản lý đầu tư. Những kỹ năng này không chỉ giúp bạn giữ vững vị trí hiện tại mà còn mở ra nhiều cơ hội mới trong tương lai để trở thành những chuyên gia tài chính bất khả chiến bại trong thời đại số. Hãy nhớ rằng, sự thay đổi không phải lúc nào cũng là điều xấu. Đôi khi, nó là cơ hội để chúng ta phát triển và trở nên mạnh mẽ hơn. Cuối cùng, hãy cùng đến với một công việc tưởng chừng như khô khan nhưng lại vô cùng quan trọng, kế toán. Nghe kế toán không chỉ đơn thuần là việc cộng trừ nhân chia các con số, mà còn là việc quản lý tài chính, lập báo cáo và đảm bảo sự minh bạch trong các hoạt động kinh doanh. Từ trước đến nay, kế toán luôn được xem là một nghề hot với mức lương ổn định và cơ hội việc làm rộng mở. Các doanh nghiệp luôn cần những người có khả năng quản lý tài chính tốt để đảm bảo sự phát triển bền vững. Tuy nhiên, theo Deloitte, AI có thể xử lý tới 80% các công việc kế toán cơ bản. Điều này bao gồm việc nhập liệu, tính toán và thậm chí là lập báo cáo tài chính. Điều này đồng nghĩa với việc rất nhiều kế toán viên có nguy cơ bị thay thế bởi robot. Những cái công việc lặp đi lặp lại và không đòi hỏi sự sáng tạo đang dần trở thành lãnh địa của máy móc. Thật vậy, với khả năng tính toán chính xác, xử lý dữ liệu nhanh chóng và không bao giờ mắc sai lầm, robot đang dần khẳng định vị thế của mình trong lĩnh vực kế toán. Chúng có thể làm việc 2P rồi mà không cần nghỉ ngơi, không bị ảnh hưởng bởi cảm xúc hay stress. Vậy, đâu là lối thoát cho những người giữ sổ sách của chúng ta? Làm thế nào để họ có thể giữ vững cái vị trí của mình trong thời đại công nghệ số? Đơn giản thôi, hãy nâng cấp bản thân. Hãy học hỏi và phát triển những cái kỹ năng mới, những kỹ năng mà máy móc không thể thay thế. Thay vì chỉ tập trung vào những công việc tính toán đơn thuần, hãy phát triển những cái kỹ năng chuyên sâu hơn như kiểm toán, tư vấn tài chính, phân tích dữ liệu tài chính.
Những cái kỹ năng này không chỉ giúp bạn trở nên không thể thay thế, mà còn mở ra nhiều cơ hội nghề nghiệp mới. Hãy chứng minh cho robot thấy rằng con người vẫn là bậc thầy trong lĩnh vực tài chính. Sự sáng tạo, khả năng phân tích và đưa ra quyết định chiến lược là những cái yếu tố mà máy móc không thể thay thế. Hãy tận dụng những điểm mạnh này để khẳng định giá trị của mình trong thế giới kế toán hiện đại. Vậy đấy, chúng ta vừa điểm qua bay trên 15 nghề có nguy cơ cao bị thay thế bởi robot trong tương lai. Nghe có vẻ đáng sợ, nhưng mà đừng quá lo lắng. Công nghệ phát triển không phải để cướp việc của chúng ta, mà là để tạo ra những cơ hội mới. Điều quan trọng là chúng ta phải tự trang bị cho mình những kỹ năng cần thiết để thích nghi với xu hướng đó. Tư duy sáng tạo, khả năng lãnh đạo, tư duy phân tích là những cái vũ khí lợi hại giúp bạn chinh phục mọi thử thách. Đặc biệt những cái lĩnh vực như khoa học, dữ liệu, trí tuệ nhân tạo, an ninh mạng, y tế, công nghệ cao đang cực kỳ khát nhân lực. Hãy mạnh dạn theo đuổi đam mê và biến nguy cơ thành cơ hội các bạn nhé. Tương lai đang nằm trong tay bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.